Mặc đồ như gã tệ hại, tôi cảm thấy chuyện đã bất an như sấm sét, khiến tôi tự thấy mình tồi tệ. Tôi chỉ biết thời gian ha ha, tích đến tắc, sao tự nhiên lại bị hôn? Lúc này tôi chỉ muốn túm hệ thống gào lên một câu. Sao lúc tôi đang sốt cao, lại xét cho tôi nhiệm vụ của Phượng Hoàng Nam? Dù sao tôi cũng đã nghiêm túc hoàn thành rồi. Nhưng sao cuối cùng người đâm cửa sau của tôi lại là... Trong lúc cái cọ với hệ thống, một giọng nói yếu ớt vang lên ngoài cửa. Anh ơi, em giặt hết quần áo của anh rồi. Còn gì cần em giúp nữa không? Nghe thấy giọng nói ấy, tôi mới chợt nhớ ra, nhiệm vụ đầu tiên sau khi vượt qua chính mình là phải yêu Dư Tử Ngọc. Hãy khiến anh ấy biết chỉ có tôi muốn anh ấy. Giữ chặt anh ấy mãi bên cạnh tôi. Điều này thật quá đáng lắm, sao lại có người trơ trẽn đến thế cơ chứ? May mắn thay, diễn biến tiếp theo của câu chuyện, Dư Tử Ngọc dần dần rời xa nhân vật chính cũ, cuối cùng hạnh phúc bên những người chồng khác. Áp lực tâm lý của tôi cũng chẳng còn nặng nề, chỉ cần hoàn thành nhiệm vụ thôi, rồi cầm dây xích chó là xong. Nghĩ cách đối phó cho sau này, tôi mở cửa liếc nhìn nhân vật chính. Đúng là người khiến bao gã đàn ông tranh giành. Vẻ ngoài này của thật chẳng tầm thường, chỉ tiếc là anh ta mù lòa, lại đi phải lòng gã Phượng Hoàng Nam này. Tôi đã quyết tâm rồi, đẩy người đứng ngoài cửa ra ngoài. Bước vào phòng tắm, tôi muốn tắm rửa. Cậu đi giặt quần áo tôi vừa thay đi. Làm quen dần với việc này. Nói xong, tôi chỉ muốn tự vả mình 2 cái. Tôi chạy vào phòng tắm như trốn chạy, chẳng thèm để ý. Cậu ta đã lấy quần áo của tôi, mấy bộ đồ khiến tôi đỏ mặt này, cứ giấu trước đã. Đợi anh ấy đi làm, tôi sẽ mua cho anh ấy bộ mới. Bộ cũ cứ cất vào tủ quần áo phòng ngủ tôi. Chẳng biết nữa, trong phòng tắm, tôi mải mê với hệ thống cốt truyện. Ra khỏi phòng tắm, tôi thấy Dư Tử Ngọc ngồi trên ghế nhỏ, mặt đỏ bừng, đang xoa quần áo. Thôi kệ đi, cậu giặt tay thế này, mai tôi chẳng mặc nổi đâu. Dùng máy giặt đi. Nhưng nhớ, chỉ lần này thôi đấy. Em biết anh yêu em nhất mà. Anh ơi, từ nay em sẽ giặt tay quần áo cho anh mỗi ngày. Em vui là anh mừng rồi. Anh, ngồi xuống đây. Em sẽ sấy tóc cho anh. Tôi nghiễm nhiên hưởng thụ sự chăm sóc của cậu ấy. Sấy tóc xong, cậu ấy còn mặt sắc đầu cho tôi. Cơn buồn ngủ kéo đến, thúc tôi về phòng ngủ. Tôi đi ngủ đây, mai còn phải đi làm. Em cũng ngủ sớm đi, quên chuyện quần áo đi. Mê mâng, tôi với Dư Tử Ngọc luôn ngủ riêng phòng. Lý do nghe thì cao cả lắm. Trước khi kết hôn, tôi không muốn động vào cậu ấy. Điều này khiến Dư Tử Ngọc cảm động lắm. Tôi bước vào phòng, đầu tôi lại choáng váng dữ dội. May mà tôi chưa nói với Dư Tử Ngọc là mình sốt. Nếu không, với tính cậu ấy, chắc chắn sẽ gọi cấp cứu như thể gặp kẻ thù, rồi đưa tôi vào bệnh viện chỉ vì sốt. Sao mà làm quá lên thế? Uống thuốc hạ sốt là ổn thôi. Uống thuốc xong, chóng mặt, tôi nằm trên giường thiếp đi. Trong căn phòng khác, Dư Tử Ngọc cầm quần áo của tôi, tiếp lấy mùi nước hoa Bamu trên đó. Cẩn thận kiểm tra cổ áo và tay áo sơ mi, sao lại có mùi rượu rum này, pha lẫn với hương thơm nồng nàn khác. Chẳng phải mùi hương lạnh mà anh ấy thường thích. Nó quá mạnh mẽ. Gã dùng nước hoa này đáng ghét thật. Nếu không vì tôi ở đây, tôi sẽ cho gã dùng nước hoa đó biết tay. Chính là cái tên sếp nhảy dù mà anh chẳng ưa. Dư Tử Ngọc đã dùng mọi mối quan hệ của mình. Hắn gần như phát điên, và tôi thì chẳng ưa gì tên sếp nhảy dù đó. Cũng chẳng tốt đẹp gì. Điều này khiến cậu ấy an tâm phần nào. Không sao cả, anh ấy chẳng thích bọn họ đâu. Anh ấy chẳng thích ai cả. Dư Tử Ngọc biết rõ tôi chẳng thích cậu ấy, nhưng bên tôi chỉ có mình cậu ấy. Điều này đủ khiến cậu ấy yên tâm hơn. Sau khi bình tĩnh lại một chút, cậu ấy vùi mặt vào áo tôi, tránh cổ áo và tay áo, nơi chẳng có mùi nước hoa khó chịu đó. Chỉ có mùi hương mà anh ấy luôn yêu thích. Hương gỗ thanh lịch, chẳng phô trương, mang chút đắng và ẩm ướt. Đúng là anh ấy của tôi, chỉ có chút lạnh lùng. Cậu ấy vùi mặt vào áo tôi, như muốn hít trọn mùi hương của tôi, ngấm sâu vào tận xương tủy. Mãi một lúc sau, cậu ấy mới ngẩng đầu lên. Xin lỗi anh, em làm nhăn áo anh rồi. Nhưng chẳng sao cả, em sẽ mua cái mới cho anh. Đây là bí mật Dư Tử Ngọc giấu tôi. Cậu ấy chẳng bao giờ giặt quần áo, mọi bộ đồ tôi đưa cậu ấy giặt tay đều hỏng cả. Rồi cậu ấy mua cái mới y chang. Còn đồ hỏng thì sao? Như đồ cá nhân, cậu ấy cất vào tủ mình. Trong tủ quần áo của cậu ấy, gã dùng nước hoa đó thật đáng ghét. Hắn có làm khó anh ấy không? Không, khi anh ấy về, trông có vẻ không ổn, nhưng chẳng giống bị làm khó. Liệu anh ấy có bị ốm không? Tin tôi bị ốm. Với Dư Tử Ngọc, như thể động đất vậy. Cậu ấy vội vàng tắm xong, lặng lẽ đến trước cửa phòng tôi. Và trước khi tôi ngủ, cậu ấy đã kéo kín rèm cửa phòng, khiến khi Dư Tử Ngọc bước vào, căn phòng gần như tối đen hoàn toàn. Cậu ấy khép cửa như một tên trộm, lặng lẽ tiến đến giường tôi. Đây là thuốc hạ sốt. Anh đang bị sốt. Hốt hoảng, cậu ấy chạm vào trán tôi, cảm nhận lớp mồ hôi mỏng trên đó. Nhiệt độ cơ thể dường như cao hơn bình thường. Đúng rồi, phải dùng nhiệt kế. Cậu ấy nhét nhiệt kế vào chăn tôi, rồi lấy ra, nhìn con số. Cậu ấy thở phào nhẹ nhõm, chắc thuốc hạ sốt tôi uống đã có tác dụng. Nhiệt độ cơ thể bớt đáng lo hơn, xác nhận tôi ổn rồi. Dư vẫn không rời đi. Cậu ấy ngồi bên giường nhìn tôi, thấy anh ấy yếu đuối thế này, thật là lần đầu. Má anh ấy ửng hồng. Đúng rồi, người ta bảo khi sốt giảm, người bệnh sẽ toát mồ hôi. Cậu ấy dám thò tay vào chân tôi, cảm nhận sự ẩm ướt giữa tôi và chân bông. Chạm vào, tôi thấy chẳng thoải mái chút nào. Anh ấy khó chịu thế này, thật đáng thương, nhưng chẳng thể đánh thức anh ấy để thay đồ ngủ. Chẳng còn cách nào, cậu ấy lấy một chiếc khăn ấm, lau mặt vào cổ tôi thật nhẹ nhàng. Tôi cảm nhận được sự ấm áp trong giấc ngủ, như một đứa trẻ. Tôi thò một tay ra khỏi chăn. Dư Tử Ngọc nhìn vào lòng bàn tay tôi, từ từ áp mặt vào đó. Rồi cậu ấy nhìn thấy trên cánh tay tôi hình xăm thiên thần thổi kèn trăm pất. Đây là vì tiền mà anh ấy vừa với Sanada đến San để kiểm tra hình xăm này. Dù nó rất đẹp, nhưng Sanada đến San nghĩ về mối quan hệ giữa tôi và anh ấy. Cậu ấy không khỏi nghĩ ngợi lung tung. Với Dư Tử Ngọc thì tin xấu cứ đến liên tiếp.
Vừa nghĩ đến một tình địch thì đã có tin nhắn gửi đến cho tôi. Màn hình điện thoại sáng lên, tên liên lạc nhấp nháy, ngôi sao lớn. Dư Tử Ngọc lập tức tỉnh táo hẳn. Sanada đến San đúng là dai như đỉa, cậu ấy chắc chắn ngôi sao lớn chính là Sanada đến San. Vì theo cậu ấy biết, trong số những người tôi quen, chỉ Sanada đến San lấn sân sang show BC. Khi cậu ấy còn đang sững sờ, một chiếc điện thoại khác cũng reo lên, đó là điện thoại của Dư Tử Ngọc. Thông báo Sanada đến San sắp tham gia show tạp kỹ. Sao Sanada đến San lại đi show tạp kỹ? Chẳng phải bảo chỉ đóng phim, chẳng xuống hạng sao? Đây là show tạp kỹ về cuộc sống chậm. Sao ngôi sao lớn lại đi show tạp kỹ? Hắn nhắn gì cho anh ấy vậy? Liệu có phải mời anh ấy tham gia cùng xuất hiện trên show tạp kỹ đời thường đó? Nghĩ đến khả năng nguy hiểm này, Dư nhìn chằm chằm hình xăm thiên thần trên tay tôi, đôi mắt dần trở nên sâu thẳm. Cậu ấy không mở điện thoại tôi, cũng chẳng thể biết tin nhắn Sanada đến San gửi cho tôi thật ra là mời tôi đến nhà mới của hắn để cùng ăn một bữa. Trong tin nhắn còn nhấn mạnh phải dẫn Dư Tử Ngọc theo. Nếu tôi tỉnh dậy thấy tin nhắn này, chắc sẽ trả lời ngay lập tức.